Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Vajna Podcast. Dành cho những bạn lần đầu tiên đến với podcast này thì đây là nơi tôi chia sẻ những câu chuyện chiêm nghiệm cuộc sống liên quan đến sức khỏe và môi trường theo góc nhìn độc đáo của triết học tinh thần, cũng như những kinh nghiệm mà tôi đã tích lũy để ứng dụng vào đời sống. Tôi là Vajna Thiên Kim, một nhà hoạt động môi trường, giảng viên yoga cổ điển và triết học Vedanta quốc tế, chuyên gia trị liệu, phục hồi quốc tế, hoạt động trong lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe tự nhiên. Chính vì thế mà trong công việc của mình, tôi đã lắng nghe nhiều câu chuyện từ rất nhiều tầng lớp và tôi muốn được chia sẻ những điều mà mình đã đúc kết cũng như những giải pháp thiết thực đến với mọi người. Khi nghe podcast này, các bạn sẽ trải nghiệm một không gian thư giãn tinh thần bởi tần sóng âm thanh đặc biệt, giúp kích thích hệ thần kinh phó giao cảm. Vậy cho nên, trạng thái thư giãn và buồn ngủ sẽ đến với đa số các trường hợp. Nếu điều này có diễn ra, nó cũng thật tuyệt vời bởi sóng não theta của bạn đã được kích hoạt. Đây cũng là điều đặc biệt khi bạn đến với Vajna Podcast. Các bạn có thể ghé thăm trang web vajnathinkim.org để xem thêm các tài liệu và tri thức được đăng tải miễn phí dành cho cộng đồng. Tôi rất vui khi các bạn đã dành thời gian quý báu để ghé qua và lắng nghe những chia sẻ về cuộc sống này cùng tôi. Và bây giờ, chúng ta hãy cùng đến với buổi trò chuyện của ngày hôm nay. Các bạn thân mến, sau khi lắng nghe các tập podcast của series này, Kim nhận được khá nhiều ý kiến và những trăn trở đáng suy ngẫm từ nhiều bạn gửi tới, như: nếu dừng lại, nếu không còn mong cầu vật chất, thì làm cách nào tôi có thể tồn tại được ở trong cái xã hội này? Rồi cũng có câu hỏi: tôi rất đồng ý với những gì Kim chia sẻ, nhưng tôi đã có tuổi rồi, thay đổi thật sự có lẽ là điều rất khó. Vậy với trường hợp của tôi thì phải làm sao? Và cũng có những câu gợi ý khác như là: cơ hội tài chính của em đang rất tốt, em không muốn từ bỏ. Vậy em phải làm thế nào? Rồi làm sao mới có thể thoát khỏi vòng xoáy này? Và đâu là thời điểm thích hợp để dừng lại? Mà tại sao phải dừng lại? Và có một câu khiến Kim khá ấn tượng. Câu đó của một bạn giấu tên. Bạn nói: chỉ những ai không hiểu được giá trị và năng lực của vật chất mới đi khuyên người khác từ bỏ nó. Không biết Kim có trong trường hợp này không? Các bạn thân mến, những câu hỏi đó đều rất hay và cũng là điều mà Kim mong đợi. Bởi cho dù bạn đồng tình hay phản đối, thì điều quan trọng là bạn đã lắng nghe, đã suy ngẫm và đặt câu hỏi. Và khi câu hỏi xuất hiện, nghĩa là bạn đã sẵn sàng hơn để đi tìm câu trả lời. Ngoài ra, có một điều thú vị là đa số các ý kiến gửi về đều bày tỏ sự quan tâm tới hai vị quan chức đã được Kim nhắc đến trong tập số 4 vừa rồi. Và đa số đều mong muốn Kim kể thêm về câu chuyện của họ. Vậy nên, tiếp nối phần 2 của bánh xe hamster, trong phần 3 cũng là phần cuối của series này, Kim sẽ cùng bạn gợi mở những lời giải đáp, những hành động và thông điệp dành cho những hành trình phía trước nhé. Và đồng thời, Kim sẽ chia sẻ thêm về câu chuyện của hai nhân vật ấy để các bạn có thể quan sát và liên hệ xem liệu ở trong câu chuyện đó có điều gì tương đồng với câu chuyện cá nhân của mình hay không. Hãy cùng nhau lắng nghe, phân tích các bạn nhé. Khi kể về hai người khách hàng này, họ đều tìm đến gặp Kim vào năm
2021. Một người thì đầu năm, một người thì khoảng gần cuối năm. Chắc bạn sẽ khá là ngạc nhiên khi biết rằng dù họ không biết nhau, nhưng họ có những điểm tương đồng khá là lớn. Họ đều nằm trong độ tuổi đã chạm đến U50 nè. Họ cũng có một thời gian khá dài để làm việc trong môi trường nhà nước với những cương vị, vai trò được gọi tên. Kim tạm đặt tên họ là anh A và anh T nhé. Thì anh A là một người làm việc trong khối các cơ quan trung ương. Người còn lại, anh T, thì làm việc trong một hệ thống cơ quan thuộc cấp tỉnh, mà cũng là một tỉnh khá lớn của chúng ta đó. Khi họ tìm đến Kim qua lời giới thiệu, họ đều đang gặp những vấn đề vướng mắc trong sự nghiệp và gia đình. Họ phải đối mặt với những quyết định mang tính chất quan trọng và có thể làm thay đổi toàn bộ cuộc sống của họ. Cho nên ở cái giai đoạn quan trọng như thế, họ quyết định là sẽ xem bức tranh tổng thể của một cái hành trình cuộc đời của họ thông qua một cái bản đồ vận mệnh mà Kim đã xem cho họ một cách chi tiết từng giai đoạn cuộc đời, từ quá khứ đến hiện tại và tương lai, theo chiêm tinh học cổ truyền. Và trong cái bản đồ lá số đó cho họ rất là nhiều thông tin, cũng cho họ biết được những con đường cũng như những xu hướng khả dĩ có thể xảy ra trong cái vận trình cuộc đời của họ. Nói về việc là làm sao có thể biết được cái điều này có đúng hay không, những thông tin trong bản đồ lá số đó xác suất chính xác bao nhiêu, thì khi mà phân tích từ lúc sinh ra và cho đến là bối cảnh gia đình của họ, xuất thân hay là những sự kiện đã xảy ra trong cuộc sống của họ ở tầm 40 năm từ lúc mới sinh, thì nó đều đúng cả, và cái xác suất nó là hơn 98%. Thì các bạn thấy đó, họ sẽ dễ dàng hiểu được là đây là một cái phương thức thật sự rất là đặc biệt mà họ nên là quan sát và chiêm nghiệm. Ít nhất là nó đã đúng ở cái quá khứ và hiện tại của họ, thì làm sao mà họ không lấy tương lai ra để mà tham khảo được, đúng không? Nhưng mà có chỉ dẫn là như vậy thôi, mà quyết định lựa chọn thì nó lại phụ thuộc vào ý chí chủ quan của cá nhân, mà Kim thường gọi là tự do ý chí mỗi người mỗi khác. Thì anh T là người đã lựa chọn ở lại. Anh tiếp tục với vị trí anh đang công tác. Dù anh đã được nghe về những điều có thể xảy ra, nhưng anh đã cố gắng, đã phấn đấu hơn cả chục năm để có được những thành quả như là hiện tại. Và điều đặc biệt nữa là anh cũng đang có cơ hội để từng bước đạt được những điều mà mình mong muốn, một cương vị mà anh đã phấn đấu và anh cho rằng nó phù hợp với sự nỗ lực của bản thân anh. Do vậy, việc tạm dừng một con đường mà được coi là cả một cái tương lai đã được chuẩn bị để chuyển sang một hướng đi khác, quả thực là một điều rất khó khăn để mà quyết định. Và anh T chia sẻ rằng anh đã có hiểu biết và vững vàng trong môi trường này rồi, nên có khó khăn gì đi nữa thì anh cũng có thể đương đầu được mà thôi. Nói như vậy thì cũng là điều dễ hiểu mà. Khi ai đó đang chạy trên chiếc xe hamster của mình, họ chỉ tập trung chú ý vào những điều đang diễn ra và có xu hướng tin tưởng vào những gì mà mình thấy. Đến năm 2023, khi anh T được bổ nhiệm lên chức vụ mới, đó là một niềm tự hào với anh. Và anh đã nhắn tin cho Kim, chia sẻ niềm vui này. Và Kim cũng thật lòng chúc mừng anh. Nhưng có lẽ anh hay nhiều người khác cũng không thể lường trước được những biến động lớn lao nó sẽ xảy ra trong một khoảng thời gian rất là ngắn mà bản thân mỗi người không trở tay kịp. Vì cái niềm vui thăng tiến chưa được bao lâu
thì anh lại nhận được cái tin gần đây mà tất cả mọi người đều biết đó, là khi Trung ương họ triển khai chủ trương thực hiện mô hình địa phương 2 cấp, không tổ chức cấp huyện hay định hướng sát nhập các tỉnh thành và sắp xếp lại các xã hội một cách gấp rút ấy, thì anh Tê vốn đang vững vàng trên cái vị trí của mình bỗng chốc bị cuốn vào vòng xoáy thay đổi mà không hề có sự tự chủ hay là chuẩn bị gì cả. Những gì mà anh xây dựng bằng thời gian, mồ hôi, công sức và cả các mối quan hệ bất ngờ thì nó dường như là trở nên mong manh. Khi mà làm việc trong một tổ chức, một hệ thống, chúng ta thường chịu ảnh hưởng bởi văn hóa vận hành của nó. Và đôi khi, ngay cả những người cẩn trọng nhất cũng có thể mắc lỗi mà không thể lường trước được. Bất kể bạn vững vàng đến đâu, nhưng khi hệ thống cải tổ, tất cả mọi thứ từng chắc chắn thì đều có thể bị lung lay. Bạn có đồng ý với Kim không? Và ở trường hợp anh Tê thì anh cũng là một người có tâm huyết, có tầm nhìn, có cơ hội để tác động tích cực đến nhiều người. Nhưng khá là đáng tiếc vì anh đã bỏ qua cái cơ hội để chuẩn bị những cái điều khác mà trong bản đồ lá số đã thể hiện lên rất là rõ cho anh. Giá như mà khi ấy anh có thể chấp nhận dừng lại đúng lúc và chuyển hướng kịp thời thì có lẽ mọi chuyện sẽ tốt đẹp hơn rất nhiều. Thực tế là cái thời điểm đó anh muốn đi một cái con đường dài, xa hơn. Thay vì anh tiếp tục lên chức ở một cái vị trí cao, mà giờ đây có vẻ là cho dù có sát nhập các tỉnh thì vị trí đó vẫn còn nguyên. Nhưng mà không, anh lại nghe theo tư vấn của một người khá là có tầm và cũng có nhiều cái kinh nghiệm trong cái con đường thăng tiến của mình để mà đi đường vòng, thụt lùi xuống cấp quận để sau này chuẩn bị cho những cái thứ cao hơn. Nhưng mà nó phải mất một cái khoảng thời gian từ 5-7 năm. Và cái điều đó nó không phù hợp cho cái vận trình công việc của anh. Cũng như là khi mà Kim nói đừng làm theo như thế. Đây, thì những cái chuyện như thế này á, Kim thấy không phải là hiếm xảy ra, mà rất nhiều người trong chúng ta thật sự không thể lường trước và không thể kịp thời chuyển hướng đi. Nhưng có những bản đồ số mệnh đó, các bạn có biết là trong những thời điểm quan trọng để mà quyết định sẽ thay đổi hoàn toàn vận mệnh của một người sang một trang mới, thì Kim lại đề nghị họ tiến lên, không được dừng lại, dù cho cơ hội thành công có mong manh hay là tình thế gần như không mấy khả quan. Nhưng mà khi mà cái bản đồ vận mệnh của một người thể hiện lên những cái góc chiếu như thế thì Kim chưa từng nhìn thấy bất kỳ một cái trường hợp nào ngoại lệ, mà thông thường là 99% dám đương đầu với thử thách và những cái cơ hội mong manh thì sau đó kết quả là ngoài mong đợi. Các bạn có còn nhớ những thông tin chim tinh học mà Kim đã chia sẻ vào khoảng đầu năm 2024 chứ? Kim có đăng một bài dự báo tổng quan về năm 2024 trên trang web cá nhân của mình và cả Facebook, các bạn có thể tìm đọc lại. Thì cái thông tin trong đó có một cái nguồn thông tin đáng chú ý mà tới bây giờ nó đã ứng nghiệm á. Kim chia sẻ rằng là sau gần 16 năm trú tại cung hoàng đạo Ma Kết, vào ngày 20 tháng 1 năm 2024 á, thì sau Diêm Vương nó đã di chuyển sang một cái cung hoàng đạo mới là Bảo Bình, thì nó bắt đầu một chu kỳ mới, đánh dấu sự thay đổi mang tính bước ngoặt của thời đại này. Bởi Bảo Bình là cung chủ về cộng đồng, khoa học, công nghệ, mà còn cộng hưởng thêm tính chất diệt của sao Diêm Vương, thì nó sẽ mang tới những cái sự cách tân mạnh mẽ trong khoa học công nghệ.
nó sẽ tác động và tạo ra sự thay đổi rất là lớn, mang tính bước ngoặt trong mọi mặt của đời sống xã hội, từ cấu trúc chính trị, hình thái kinh tế, hay là phương thức vận hành xã hội, văn hóa cộng đồng hay sự nghiệp cá nhân. Mà sự tác động của tổ hợp này khả năng rất cao sẽ làm thay đổi gần như toàn bộ những gì mà chúng ta đã trải nghiệm trong đời sống xã hội từ trước cho đến nay. Và rồi từng chút một, như những cơn sóng ngầm vậy đó, những biến động cho đến nay nó đã dần trở thành hiện thực. Ngày xưa khi mà lên thông tin dự báo về bài viết này, Kim cũng từng chia sẻ với một vài người anh của mình. Kim nói là trong cái giai đoạn này đừng mạo hiểm, bởi vì những cái mà mọi người nhìn thấy và phân tích rằng nó sẽ không bao giờ sụp đổ, hay là không bao giờ những cái điều đó sẽ xảy ra, thì nó chắc chắn là sẽ xảy ra thôi. Tại vì những cái người càng ở trên cao thì càng sẽ thay triều soán vị. Nó đã theo một cái vận mệnh đã được sắp đặt sẵn rồi. Thì cho đến khi thực tế xảy ra, không chỉ những người ra quyết sách, không chỉ những người nắm giữ nguồn lực kinh tế, những người có tầm ảnh hưởng tới xã hội, mà trong thực tế hiện tại bất kỳ ai trong chúng ta cũng đều đang bị cuốn vào cái làn sóng thay đổi này, phải không? Đây là giai đoạn thử thách, nơi mỗi người đều phải đối diện với câu hỏi là mình nên tiếp tục hay dừng lại. Kim biết rằng việc dừng lại sẽ không phải là điều có thể dễ dàng quyết định. Làm sao có thể buông bỏ những cơ hội mà có khi bạn đã dành cả một phần đời để chờ đợi? Rồi làm sao có thể buông bỏ những dự án tâm huyết, những công trình quy mô hàng nghìn tỷ mà ai đó đã ấp ủ, chuẩn bị, đã dốc lòng hàng chục năm trời? Và khi đã có thể nhìn thấy vạch đích, làm sao có ai có thể quay đầu? Không chỉ là mục tiêu bị mất đi, mà còn phải giải quyết những vấn đề phát sinh nữa, những hậu quả nặng nề phải khắc phục. Nói đến đây thì Kim muốn chia sẻ với những ai đang trong tình cảnh như vậy. Hãy để Kim dành một ít phút chia sẻ cùng bạn. Có lẽ bạn sẽ rất căng thẳng, chịu nhiều áp lực từ mọi phía, và thậm chí là có đôi lúc bối rối vì mọi việc có vẻ nó dần nằm ngoài sự kiểm soát. Đôi khi ta hiểu được quy luật vận hành của vận mệnh. Nếu ta thật sự hiểu những gì buộc phải xảy ra thì sẽ không thể né tránh. Việc mà ta có thể chủ động biết trước để dừng lại kịp thời, đúng thời điểm, bỏ đi những điều đã cũ, thật sự Kim biết là khó khăn đó. Sẽ có nhiều sự mất mát, hối tiếc và không cam lòng, nhưng nó sẽ giảm thiểu được thiệt hại sẽ xảy ra, và ta lại có thể bắt đầu lại cơ mà. Khi một hệ thống đang thay đổi, khi dòng chảy đang cuộn xiết, có những thời điểm mà việc gồng gánh hay đi tiếp không còn là sự lựa chọn tốt nhất nữa. Một quyết định sai có thể kéo theo những tổn thất còn lớn hơn gấp nhiều lần, và đôi khi nó còn làm cho bạn lỡ mất những cánh cửa mới. Một cái đầu lạnh và một trái tim nóng là điều mà chúng ta cần cho lúc này. Muốn biết điểm dừng ở đâu, bạn cần nắm rõ được cái bức tranh tổng thể và những diễn tiến xảy ra giống như là cái bản đồ số mệnh đã được lập trình vậy. Có những điểm nút, có những chốt chặn trên hành trình mà một người buộc phải cân nhắc. Nó giống như kiểu là
việc sẽ xảy ra thì nó phải xảy ra, nhưng mà xảy ra ở cấp độ nào, cái thiệt hại đó lớn hay nhỏ, và bạn có đủ cái sức để đối diện và chống chịu hay không, thì nó sẽ do cái việc mà bạn đối diện với cái quyết định đó, bạn phản ứng như thế nào. Nhưng cái lời khuyên dừng lại ở đây á, nó không mang cái hàm ý từ bỏ, mà ý của Kim là hãy tạm trú ẩn, lánh đi cái giông bão đang tới để chuẩn bị cho hành trình tiếp theo. Nói đến đây á, thì Kim lại nhớ đến một câu chuyện từ xa xưa bên Trung Quốc của anh em Lưu Bị đó, Quan Vũ và Trương Phi. Hồi xưa á, Kim xem bộ phim Tam Quốc diễn nghĩa khá là thích, tại vì nó có nhiều cái để mình phân tích về cái tư duy của người xưa. Lưu Bị, Quan Vũ hay Trương Phi năm xưa khi thức thế, họ đã nhịn đi chí thiên hạ mà tạm chấp nhận trú ẩn trong doanh trại của Tào Tháo. Mỗi ngày đều làm vườn, trồng rau, vờ như một người nông dân thực thụ. Sau 3 năm, khi mà thời cơ đến, họ bước ra, lại ngẩng cao đầu, xưng danh dựng chí thiên hạ. Có những lúc mà lùi lại nó không phải là thua cuộc, mà chính là cách để bạn chạm vào chiến thắng thật sự. Nếu bạn đang đối diện với những thay đổi quá lớn, nếu mọi thứ dường như đang rơi khỏi tầm kiểm soát, bạn hãy nhớ rằng sự tác động kép của Diêm Vương và Bảo Bình không chỉ mang tới sự sụp đổ, mà nó còn mang tới sự tái sinh. Đây là điều tất yếu sẽ xảy ra khi một cánh cửa khép lại, nhưng một cánh cửa lớn hơn đang ở phía trước đợi bạn. Và khi và chỉ khi bạn bước ra khỏi cánh cửa cũ, thì cái cánh cửa khác lớn hơn này nó mới mở ra cho bạn. Có thể là bạn chưa nhìn thấy nó ngay lúc này, nhưng một khi cơn bão qua đi, khi lớp tro tàn lắng xuống, thì những gì còn lại sẽ là nền tảng vững chắc để bạn xây dựng những điều mới, những điều lớn lao hơn, bền vững hơn. Vậy nên đừng để những mất mát hiện tại nó khiến bạn gục ngã. Thời điểm này không phải là lúc để thất vọng, mà là lúc để chuẩn bị. Những tia nắng rực rỡ luôn đến sau những cơn bão tố, và nó chứa đựng trong đó những khả năng mà ta chưa từng nghĩ đến. Và với góc nhìn triết học phân tích về thời thế của Kim, thì khi nhìn vào những biến đổi khó lường đang diễn ra hiện tại, khiến những cái đối tượng đang ở biển lớn, họ sẽ gặp nhiều thách thức. Bởi người ta nói thuyền to thì sóng lớn mà đã thuyền to, sóng lớn mà lại đang ở biển lớn ra khơi, thì với họ có lẽ đây là lúc mất mát và phải đánh đổi rất nhiều thứ. Nhưng nếu chịu khó phân tích ở cái góc nhìn khác, thì đây lại là một chuyện tốt để họ có cơ hội nhìn ra một hướng đi mới. Thử mà nghĩ xem, nếu con thuyền to của họ không bị sóng bão đánh làm hư hại đi mất, thì liệu họ có đi đóng một con thuyền mới hay không? Nếu chẳng có gì xảy ra, vương quốc không sụp đổ, liệu một quốc vương có bắt đầu bước đi để tìm một vùng đất mới hay không? Và đôi khi vùng đất mới đấy, vùng lãnh thổ mới đấy, với nhiều điều lớn lao hơn đang chờ họ. Đôi khi thay đổi là cần thiết. Hãy xem mọi thứ đều là cơ hội. Nhưng không dễ đâu. Bạn cần, và thật sự cần, có một cái đầu lạnh và sự kiên nhẫn chờ đợi. Cũng cần có sự chấp nhận những sự mất mát hiện tại, và biết cách buông bỏ đúng lúc. Còn về câu chuyện của anh A, người đàn ông còn lại,
Cũng có nhiều điểm tương đồng trong câu chuyện của anh T mà Kim đã kể, nhưng lại rẽ theo một hướng khác. Vào thời điểm đến gặp Kim, anh A thậm chí còn có nhiều cơ hội thăng tiến hơn một chút. Con đường sự nghiệp rất là rộng mở. Những cơ hội trong vai trò công tác với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID hay chương trình phát triển của Liên Hiệp Quốc UNDP đã đưa cho anh đến những môi trường làm việc chuyên nghiệp, giúp cho anh học hỏi và cống hiến. Kim nhớ thời điểm đó anh còn khoe với Kim là sắp tốt nghiệp thạc sĩ của chương trình ở bên Học viện Chính trị của Mỹ. Mà ở thời điểm đó thì anh cũng đã có một cái công việc ổn định trong nhà nước, một gia đình nhỏ hạnh phúc, một căn chung cư cũng ấm cúng giữa lòng Hà Nội. Và điều quan trọng hơn cả, anh đang đi trên con đường mà chính anh cũng bất ngờ về những sự thuận lợi của nó. Bởi cái sự thăng tiến của anh nó dựa vào thực lực, không phải là dựa vào gốc gác. Vậy mà khi nhận được bản đồ vận mệnh chi tiết theo từng chặng, rồi những lời chia sẻ của Kim, nó có lẽ là đã tác động sâu vào anh. Có lẽ cũng vì những thông tin từ quá khứ đến hiện tại mà Kim đã phân tích theo lá số của anh, nó xảy ra quá đúng với những gì thực tế. Vậy cho nên thời điểm đấy Kim nhớ anh đã lặng người lại rồi im lặng rất lâu. Vì quả thực anh không có lý do gì để dừng lại cả. Nhìn từ góc độ cơ hội, quyết định dừng lại luôn là một cái thử thách rất là lớn. Anh A đã dành nhiều năm trong môi trường nhà nước, nơi công việc của anh chủ yếu chỉ xoay quanh việc hành chính, giấy tờ, nghiên cứu. Rồi nếu rời khỏi đó, anh phải đối diện với một thực tế là ở ngoài kia, thị trường đòi hỏi nhiều kỹ năng hơn những gì anh đã quen thuộc. Anh cũng không còn trẻ để bắt đầu lại như những người mới vào đời. Nhưng anh cũng đủ kinh nghiệm để hiểu về những cái điều mà trong cái lá số phân tích về tương lai, những cái hệ lụy lớn hơn. Rồi trở lại cái thực tế thì lúc đó, nếu ngừng công việc, anh sẽ đối diện với những cái áp lực về cơm áo gạo tiền, con cái cũng còn nhỏ, mức lương công chức thì không đủ để có một khoản dự phòng an toàn. Tất cả những cái điều đó khiến cho lựa chọn rời đi nó thật sự bất hợp lý và bất khả thi với anh. Vậy mà vào cuối năm 2023, anh A gọi điện cho Kim và nói: Kim, anh đã bán nhà, anh rời khỏi ngành rồi, bỏ lại tất cả phía sau. Khi mà Kim nghe thì Kim bất ngờ và thấy anh thật sự là một người rất là dũng cảm và đặc biệt. Vì cái quyết định ấy được anh đưa ra ngay khi hồ sơ xét duyệt bổ nhiệm của anh vẫn còn ở trên bàn lãnh đạo. Anh đã lựa chọn dừng lại, anh rời khỏi môi trường đó trong khi đã nhận được cái quyết định bổ nhiệm lên chức của mình. Và anh thật sự chuyển hướng sang một con đường khác. Đó là một quyết định mà Kim cho rằng đối với một lối tư duy thông thường quả thật là không thể xảy ra. Anh đã thoát ly ra ngoài. Dù chưa biết chính xác mình sẽ làm gì tiếp theo, nhưng anh không hoang mang hay trốn chạy, mà với cái bản đồ vận mệnh của mình trong tay, anh đã chuẩn bị tinh thần sẵn sàng để dám đối mặt với những điều xảy đến. Anh biết rõ là mình cần phải đi theo hướng nào, cần chuẩn bị điều gì, và anh cứ thế mà đi. Giờ đây, anh đang học những điều mà trước đây anh chưa từng nghĩ là mình sẽ làm được. Rồi anh dần dần trang bị cho mình những kỹ năng cần thiết cho hành trình tương lai. Có lẽ cho tới thời điểm này, từ bên ngoài nhìn vào, người ta
sẽ thấy rằng anh chỉ có nụ cười và những khoản nợ ngân hàng. Thật đó các bạn. Nhưng đằng sau đó là một ý chí kiên định, một tinh thần không có gì có thể lay chuyển. Và điều tuyệt vời hơn là cả gia đình anh đã thấu hiểu và đồng lòng cùng anh vượt qua thử thách. Nhất là người vợ của anh cũng vậy. Mà cái điều đó cũng thể hiện rõ trên bản đồ lá số là anh có người bạn đồng hành, đồng lòng. Đấy, cho nên sự lo lắng ban đầu nó dần dần được thay thế bằng niềm tin. Và Kim tin rằng anh A, ảnh đang từng bước trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Còn anh ấy sẽ đi đến đâu, làm công việc gì trong tương lai ư? Kim biết nhưng sẽ không nói trước đâu. Hãy để cho mọi thứ được diễn ra một cách tự nhiên nhất. Mà biết đâu chỉ khoảng 5-10 năm nữa thôi, khi bật tivi lên, bạn có thể sẽ thấy người đàn ông đó trong một bộ vest chỉnh chu, mang đến những giá trị tích cực cho đất nước. Có thể lắm chứ. Và điều đó, nếu thật sự xảy ra, đó sẽ là một điều tuyệt vời. Kim vẫn nhớ ấn tượng về cái câu nói muốn đứng ở cái vị trí mà không ai đứng được, thì bạn cũng phải có khả năng thực hiện những điều mà không ai dám làm hoặc không ai làm được. Thì ở trường hợp người đàn ông này, Kim thấy anh là một người có lối tư duy rất khác với mọi người. Anh dám quyết định những điều mà thường sẽ không ai làm như thế cả. Và đây đã là bước đầu tiên cho cái sự kỳ diệu mà Kim nhìn thấy trong bản đồ lá số của anh rồi. Một người thật sự suy nghĩ lớn. Lắng nghe câu chuyện của hai con người này, các bạn có thể sẽ cảm nhận được thông điệp Kim muốn gửi gắm qua series podcast này. Đó không phải là câu chuyện về sự từ bỏ hay chối bỏ giá trị của vật chất, mà ngược lại, đó là sự thay đổi, một sự chuẩn bị để đón nhận những cơ hội mới trong tương lai. Ngay tại đây, xã hội của chúng ta đang hứng chịu những cơn sóng ngầm rất lớn mà chẳng mấy chốc nữa thôi, nó sẽ tác động rất mạnh mẽ tới chính cuộc sống của mỗi chúng ta. Một biến động lớn ngay lúc này là về sự thay đổi của con người, về công việc mà chính các bạn có thể là những con người đang phải trải qua. Như công nghệ và trí tuệ nhân tạo đang bùng nổ như thế, nó làm thay đổi toàn bộ cơ cấu lao động. Những công việc mà trước đây chúng ta tin rằng không thể thay thế, từ y bác sĩ, luật sư cho đến nghệ thuật sáng tạo, mà giờ đây cũng đang bị AI xâm nhập. Bên cạnh đó, việc tái cấu trúc hệ thống chính quyền cũng đang loại bỏ một số lượng lớn vị trí việc làm. Sự gia tăng nhân lực trong khi thị trường lao động thì ngày càng thu hẹp, nó đang tạo ra áp lực vô cùng lớn. Rất nhiều người ở độ tuổi trung niên, họ có nguy cơ bị loại bỏ ra khỏi hệ thống mà họ đang cống hiến. Những người đã gắn bó với công việc ổn định nhiều năm, khi buộc phải bước ra khỏi công việc cũ, có thể họ sẽ cảm thấy bối rối và mất phương hướng. Có thể họ buộc phải chọn con đường kinh doanh tạm thời như online hay phát triển các dịch vụ. Nhưng nếu một nền kinh tế chỉ dựa vào dịch vụ mà thiếu đi sản xuất, thiếu đi sự định hướng dài hạn, nó sẽ rơi vào trạng thái kém bền vững. Và khi những biến động lớn xảy ra, chúng ta sẽ dễ dàng rơi vào thế bị động. Những chuyển động ngầm này, nó đang diễn ra một cách rõ ràng, nhưng âm thầm và chậm rãi. Chỉ là bề mặt xã hội vẫn còn đó những ánh sáng lấp lánh, cố gắng che phủ đi sự thật, che phủ đi những vết nứt đang ngày càng một sâu hơn. Và nếu chúng ta không kịp thay đổi, không kịp thích nghi, có lẽ sẽ bỏ lỡ con tàu mà nó mang chúng ta đến tương lai. Nhưng với Kim, trong thách thức
luôn có cơ hội. Chúng ta hãy nhìn về những cơ hội lớn của Việt Nam hiện nay. Có lẽ bạn sẽ cảm thấy thật sự tự hào. Với nền tảng chính trị ổn định, tin cậy và với vị trí thuận lợi, thì Việt Nam đang trở thành một điểm sáng trên bản đồ thế giới trong bối cảnh hỗn loạn hiện nay. Hầu hết lãnh đạo cấp cao của các cường quốc đều đã đến thăm Việt Nam trong vài năm trở lại đây nè. Rồi từ những chuyến thăm cấp nhà nước cho tới những thương vụ xúc tiến hợp tác của những thương hiệu đa quốc gia, dòng tài chính rất lớn đã và đang chảy về Việt Nam và trong tương lai nữa. Và trên nhiều yếu tố mà chúng ta có thể phân tích trong các dịp khác, thì Việt Nam hoàn toàn có thể vươn lên trở thành một cường quốc trong tương lai không xa. Điều đó nó cũng được thể hiện trong cái bản đồ vận mệnh của những quốc gia đấy các bạn. Và nếu điều đó xảy ra, mỗi chúng ta cần sẵn sàng để nắm bắt cơ hội. Chúng ta đang đứng trước ngưỡng cửa của một thời đại mới, một thời đại thay đổi toàn diện từ bên trong ra bên ngoài, từ vi mô đến vĩ mô. Sự phát triển của xã hội nó không thể thiếu động lực từ khoa học công nghệ và các giá trị vật chất. Nhưng vấn đề không nằm ở vật chất, mà là cách chúng ta định hướng dòng chảy của nó. Thay vì biến vật chất thành gánh nặng tâm lý, bạn hãy sử dụng nó như một công cụ để xây dựng một tương lai thịnh vượng hơn, có ý nghĩa nhân văn hơn. Thay vì để nguồn lực bị tích tụ trong một số ít cá nhân, hãy tìm cách làm sao cho nó lan tỏa, mang lại giá trị bền vững cho xã hội. Chính vì vậy, bánh xe hamster không phải là câu chuyện của sự buông bỏ đâu, mà là lời nhắc nhở rằng đã đến lúc ta nên tạm dừng, để nhìn lại mọi thứ một cách rõ ràng hơn, có ý thức hơn và lựa chọn hướng đi phù hợp hơn cho chính mình. Sống tỉnh thức không có nghĩa là rời bỏ xã hội hay chối bỏ vật chất, mà ngược lại, đó là cách sống có chủ đích hơn, có nhận thức và biến sự tỉnh thức ấy trở thành nền tảng để xây dựng một tương lai rực rỡ, bền vững. Bởi biết đâu không xa nữa, Việt Nam sẽ trở thành một quốc gia mà thế giới phải hướng mắt nhìn vào, không chỉ vì sự phát triển, mà còn vì cách mà con người nơi đây thay đổi, thích nghi và kiến tạo những giá trị mới. Kim muốn chia sẻ với các bạn một góc nhìn, một giải pháp để bạn có thêm sự cân nhắc, không phải là từ bỏ, mà để chuẩn bị cho hành trình ở phía trước. Trước tiên, mình hãy dừng lại một chút. Điều đầu tiên đó là hãy bước ra khỏi bánh xe hamster và bắt đầu chăm sóc chính mình. Dù bạn có cảm thấy đang bế tắc hay không, nếu cuộc sống đang cuốn bạn đi mà bạn còn không kiểm soát được nữa, thì điều đầu tiên bạn cần làm không phải là vội vàng tìm kiếm giải pháp, mà là dừng lại để nhìn rõ hơn. Dừng lại không có nghĩa là bỏ cuộc, không có nghĩa bạn phải rời bỏ công việc hay cuộc sống hiện tại. Bạn vẫn cứ làm việc, vẫn cống hiến, nhưng hãy dành cho mình một khoảng trống để có thể hít thở, để bớt lo âu, để không còn bị cuốn theo những mong cầu vô tận nữa. Và sau đó, hãy đặt sự quan tâm đến sức khỏe của mình là hàng đầu. Bạn đã trải qua biết bao áp lực, biết bao sự đè nén. Vậy nên trước khi có thể hướng đến bất kỳ điều gì lớn lao hơn, bạn cần phải xoa dịu chính mình. Một cơ thể khỏe mạnh, một tâm trí sáng suốt mới có thể vững vàng trước những thử thách ở phía trước. Trong thời điểm mà môi trường ngày càng ô nhiễm, căng thẳng ngày càng gia tăng, người có sức khỏe bền bỉ hơn cũng sẽ có nhiều cơ hội hơn chứ. Bắt đầu bằng cách nào đây? Các bạn hãy bắt đầu bằng thiền định. Thiền không phải là tôn giáo hay một cái điều gì đó khó thực hành đâu,
Nó đơn giản là cách để bạn dành thời gian cho cái sự tĩnh lặng. Khi bạn im lặng, bạn sẽ nghe thấy chính mình. Khi tâm trí bạn bình ổn, bạn sẽ biết là mình cần phải làm gì. Tiếp theo đó, hãy hít thở chậm hơn, sâu hơn. Mỗi hơi thở là một món quà của sự sống. Hãy để cho từng hơi thở nuôi dưỡng bạn từ bên trong, giúp cho bạn khỏe mạnh hơn, vững vàng hơn. Bạn có thể thực hiện cái phương pháp thở này do Kim sáng lập ra, và thực sự đã mang lại rất là nhiều những cái lợi ích về sức khỏe và tinh thần cho rất là nhiều người. Đó là thực hành Hatha Breath, một phương pháp nâng cao sinh khí một cách nhanh chóng, giúp cho cơ thể và tâm trí của bạn trở nên mạnh mẽ hơn trước những cái thách thức của thời đại. Điều thứ hai là bạn hãy rèn luyện trạng thái sống có ý thức với lối sống hòa hợp tự nhiên. Khi bạn đã tìm lại được sự cân bằng trong chính mình, hãy bắt đầu sống ý thức hơn. Điều này không chỉ là chăm sóc bản thân, mà còn là hòa mình vào với thiên nhiên. Thiên nhiên không chỉ là nơi để ta đến nghỉ ngơi, mà thiên nhiên là nơi chữa lành. Khi bạn để đôi chân của mình chạm vào đất, vào cỏ xanh, khi bạn để tiếng sóng vỗ của biển làm dịu tâm trí, khi bạn cảm nhận tia nắng sớm len lỏi qua từng kẽ lá, bạn sẽ nhận ra rằng mình không hề đơn độc. Bạn là một phần của sự sống rộng lớn này. Hãy lựa chọn những gì phù hợp với cơ thể của mình. Bạn sẽ không còn chạy theo những thứ không cần thiết nữa. Khi bạn thật sự kết nối với tự nhiên, bạn sẽ hiểu tại sao chúng ta cần bảo vệ nó. Bởi vì bảo vệ thiên nhiên chính là bảo vệ cuộc sống của chính mình. Và khi đó, những bông hoa đầu tiên sẽ nở bên trong bạn. Bạn sẽ bắt đầu cảm nhận được sự kết nối sâu sắc hơn với mọi thứ xung quanh. Bạn sẽ thấy rằng mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của mình đều tạo ra những sự tác động, không chỉ đối với bản thân mà còn đối với người khác, với môi trường và xa hơn nữa. Bạn sẽ biết rằng khi bạn đối xử với ai đó bằng sự tử tế, chính là bạn đang đối xử tử tế với chính mình. Khi bạn gieo một hạt giống thiện lành, nó sẽ nảy mầm ở một nơi nào đó trong cuộc sống của bạn. Có thể lúc này, điều đó vẫn còn xa lạ, nhưng một khi bạn bước xuống khỏi bánh xe hamster, dành thời gian để phát triển tinh thần, bạn sẽ nhận ra rằng tình yêu thương và sự thấu hiểu sẽ làm cho mọi thứ trở nên nhẹ nhàng hơn. Điều cuối cùng, bạn hãy dùng ý thức để xác định phương hướng và rồi tiếp tục chạy. Khi bạn đã lấy lại sự vững vàng trong tâm trí, bạn sẽ nhận ra rằng bạn đã thay đổi mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Khi ấy, hãy dũng cảm nhìn lại hành trình của mình. Bạn có thể chọn cho mình một con đường mới, dám bước đi theo những gì bạn thật sự mong muốn. Khi bạn bước đi với tinh thần mạnh mẽ, đôi chân sẽ đưa bạn đến nơi mà bạn cần đến, với niềm vui và sự khám phá. Khó khăn chắc chắn nó sẽ tới lúc đầu, nhưng khi bạn làm điều đó với tình yêu và sự hân hoan, nó sẽ sớm mang tới những kết quả tốt đẹp mà thôi. Còn nếu hiện tại bạn vẫn yêu công việc của mình, thật tuyệt vời. Hãy tiếp tục khám phá nó, làm việc nhưng với sự say mê. Những con đường sẽ mở ra, nhưng phải tùy thuộc vào sự lựa chọn của bạn. Dù bạn chọn bất cứ con đường nào, hãy tận hưởng hành trình của nó một cách trọn vẹn trong niềm vui. Khi bạn cống hiến những tài năng của mình với một trái tim rộng mở, tình yêu thương sẽ lan tỏa và thành công sẽ tìm đến bạn. Trên hành trình đầy niềm vui ấy, bạn sẽ khám phá những sự ẩn giấu tiềm tàng về tài năng
có khi bạn chưa từng nghĩ mình làm được. Từng bước, từng con người trong chúng ta sẽ sống một cuộc đời có ý thức. Khi mỗi người đặt vào công việc của mình những năng lượng đúng đắn, khi mỗi cá nhân sống có trách nhiệm với sự phát triển của bản thân và cộng đồng, chúng ta sẽ tạo nên một xã hội sâu sắc và tỉnh thức hơn. Và rồi chúng ta sẽ cùng nhau kiến tạo một nền tảng vật chất phù hợp hơn với thời đại mới. Nếu có nguồn lực, bạn cũng có thể đầu tư vào những xu hướng mới, vào những công trình bền vững, vào những giá trị lâu dài, thay vì chỉ chạy theo những lợi ích trước mắt. Nếu đam mê nghiên cứu, bạn có thể sáng tạo những mô hình, những phát minh có giá trị. Bạn cũng có thể tạo ra những sản phẩm, dịch vụ mang lại giải pháp thật sự cho con người, thay vì chỉ đáp ứng nhu cầu tiện nghi ngắn hạn. Và bạn cũng có thể trồng những nông sản sạch, không hóa chất, hay có thể chỉ nấu những bữa ăn ngon với tình yêu thương đong đầy. Nói đến món ăn, thì cơ thể của Kim vì thanh nhẹ nên rất nhạy cảm. Chỉ cần ăn đồ ăn gì không sạch, không tươi hoặc có chút hóa chất là cơ thể sẽ phản ứng tức thì, thậm chí còn nổi mụn mẩn chỉ sau vài phút. Cho nên những lần Kim đi công tác, thật sự khó có thể tìm được nơi mà có thức ăn phù hợp. Đó quả là một sự trăn trở không hề nhẹ. Bởi vậy Kim ước thôi, mai mốt mình đủ nguồn lực, nhân lực, mọi thứ thì chắc sẽ làm một cái nông trại để trồng thực phẩm sạch, vừa tự cung tự cấp và vừa có thể cung cấp cái thực phẩm sạch cho mọi người. Chứ bây giờ hướng dẫn mọi người thực hành lối sống Vajna, thực hành ăn uống đúng trong cái chế độ lối sống này, thì quả là khó cho mọi người, khi mà bản thân chính mỗi người chúng ta không có thể quyết định được cái chất lượng của cái thực phẩm mà chúng ta mua về. Dù sao thì những điều mới mẻ vẫn cần có những người tiên phong, cần có những người dám đặt những viên gạch đầu tiên cho sự thay đổi. Và người đó có thể chính là bạn. Dĩ nhiên, người tiên phong sẽ phải đối mặt với nhiều sự thử thách, vì những gì xã hội đang cung cấp còn nhiều hạn chế để phát triển. Mà muốn phát triển bản thân theo hướng cân bằng, tự nhiên và xuôi dòng thì cần hội tụ rất nhiều yếu tố. Nhưng Kim tin chắc rằng những người giống nhau sẽ tìm thấy nhau. Nếu chúng ta tin tưởng, vững tâm và cùng nhau, càng ngày thì sẽ càng có nhiều người thay đổi, càng ngày càng có nhiều người cùng chung tay. Xã hội sẽ có những thay đổi tích cực hơn và phạm vi sẽ mở rộng hơn rất nhiều. Khó khăn thì nhiều, nhưng phần thưởng dành cho chúng ta sẽ vô cùng xứng đáng. Vậy cho nên, bạn hãy cân nhắc tới việc bước ra khỏi bánh xe hamster của hiện tại, bỏ xuống những điều cần bỏ, chấp nhận dừng lại những gì cần dừng lại. Đừng để mình mãi mắc kẹt trong một vòng quay đã cũ. Hãy tiếp tục chạy, nhưng lần này hãy chạy với ý thức, với sự vững vàng, với niềm tin rằng phía trước chính là thời đại mới đang chờ đón chúng ta. Hãy tin tưởng và hãy dũng cảm bước đi. Bạn cảm thấy như thế nào về những chia sẻ của ngày hôm nay? Hôm nay chia sẻ khá là dài. Hy vọng rằng sẽ có nhiều người nghe đến những phút cuối của video. Và nếu có bất cứ câu hỏi nào, hãy để lại ý kiến bên phần bình luận để chúng ta có thể cùng nhau trao đổi nhé. Kim xin tạm dừng những chia sẻ của mình trong tập ngày hôm nay tại đây. Và nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy ấn like và share để cùng lan tỏa đến những người cùng chí hướng, hay ít nhất là những người muốn tạm dừng lại giữa bộn bề cuộc sống để lắng nghe những tâm tình và nghỉ ngơi trong những
giây phút này. Những chia sẻ của tập ngày hôm nay chứa đựng khá nhiều thông tin đáng suy ngẫm, nhưng Kim tin rằng nó được nói ra vì bạn và nó sẽ giúp ích rất nhiều cho cuộc sống của bạn, cũng như cách mà nó đã giúp ích cho cuộc sống của Kim. Bên cạnh đó, như thường lệ, nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy ấn vào nút đăng ký phía dưới và đừng quên bật chuông thông báo để khi có nội dung mới, YouTube sẽ thông báo ngay cho bạn. Hẹn gặp lại bạn vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần tại Vajna Podcast, nơi chúng ta lại cùng nhau khám phá những điều thú vị về sức khỏe và cuộc sống. Chúc bạn một buổi tối cuối tuần an lành.